Giữa tiếng gầm của động cơ phản lực, một chiến đấu cơ Trung Quốc lao vút lên bầu trời, để lại dải khói trắng mảnh như dao cắt. Đó là J-10C, chiếc tiên kích khiến cả F-16 của Mỹ cũng phải dè chừng. Không tàng hình, không mang hình dáng tương lai như F-35, nhưng J-10C lại sở hữu radar AESA mạnh mẽ, động cơ nội địa WS-10B và tên lửa PL-15 với tầm bắn vượt 200 km, biến nó thành kẻ săn mồi thực sự trong khâu chiến hiện đại. Vì sao một tiên kích giá rẻ lại đủ sức khiến phương Tây lo ngại? Phải chăng J-10C là bằng chứng cho tham vọng vươn lên của Bắc Kinh trong cuộc đua bầu trời? Hãy cùng hồ sơ quân giới bóc tách bí mật phía sau chiến đấu cơ đang khiến cả thế giới phải nhìn lại Trung Quốc. Và nếu bạn yêu thích các phân tích quân sự sâu sắc, hãy đăng ký kênh ngay bây giờ để không bỏ lỡ video tiếp theo. Trong suốt 3 thập kỷ qua, Trung Quốc đã âm thầm đi một con đường dài để rút ngắn khoảng cách công nghệ hàng không với phương Tây. Từ những bản sao thô sơ của máy bay Liên Xô, họ đã dần tạo nên những chiến đấu cơ mang dấu ấn riêng. Đỉnh cao của hành trình ấy chính là J-10C, chiến đấu cơ thế hệ 4.5 được xem như biểu tượng của sức mạnh công nghiệp quốc phòng Trung Quốc trong thế kỷ 21. Ra đời từ nền tảng của dòng J-10A và J-10B, J-10C mang trong mình toàn bộ kinh nghiệm của hai thế hệ trước, nhưng được tái thiết hoàn toàn về điện tử, vật liệu và khả năng chiến đấu. Nếu J-10A chỉ là cánh tay nối dài của công nghệ Nga, thì J-10C đã là tuyên ngôn độc lập công nghệ của Bắc Kinh. Từng chi tiết nhỏ, từ radar cho đến động cơ, đều phản ánh sự chuyển mình mạnh mẽ của Trung Quốc trong tham vọng tự chủ quốc phòng. Điểm nhấn đầu tiên và quan trọng nhất của J-10C chính là radar mảng pha điện tử chủ động AESA, trái tim của mọi chiến đấu cơ hiện đại. Khác với radar pulsar Doppler cổ điển trên J-10A hay radar PESA bán chủ động trên J-10B, AESA mang lại khả năng phát hiện và xử lý mục tiêu vượt trội. Nó có thể nhận diện đối phương ở khoảng cách tới 300 km, theo dõi hơn 10 mục tiêu cùng lúc và điều khiển tên lửa ở nhiều hướng khác nhau. Với hàng nghìn mô đun thu phát độc lập, radar AESA giúp J-10C chống nhiễu tốt hơn nhiều so với thế hệ trước, đặc biệt trong môi trường tác chiến điện tử dày đặc sóng vô tuyến. Không chỉ là công cụ phát hiện, radar AESA còn là trung tâm điều phối cho toàn bộ hệ thống vũ khí của máy bay. Phi công J-10C có thể chuyển đổi nhanh giữa các chế độ, từ tìm kiếm mục tiêu trên không tới tấn công mặt đất hay quét mục tiêu hải quân chỉ trong vài giây. Chính khả năng thích ứng linh hoạt này đã khiến các chuyên gia phương Tây thừa nhận radar AESA của J-10C đang ở cùng đẳng cấp với radar AN-APG-83 của F-16 Block 70, mẫu radar tiên tiến nhất mà Mỹ từng trang bị cho F-16. Tuy nhiên, điều khiến J-10C thực sự đáng gờm không chỉ nằm ở phần cứng mà còn ở cách Trung Quốc tích hợp công nghệ nội địa hóa vào chiến lược chiến đấu. Hệ thống điện tử hàng không của J-10C được thiết kế đồng bộ, giúp máy bay hoạt động như một trung tâm cảm biến di động, có khả năng chia sẻ dữ liệu với các đơn vị khác trong biên đội. Mỗi J-10C có thể vừa là người săn, vừa là trạm chỉ huy trên không, một tính năng mà trước đây chỉ xuất hiện trên các chiến đấu cơ đắt tiền của Mỹ. Thiết kế khí động học của J-10C cũng cho thấy tư duy tấn công chủ động của Trung Quốc. Khung thân sử dụng vật liệu composite để giảm trọng lượng và tiết diện radar. Cửa hút gió kiểu DSI, Diverterless Supersonic Inlet, giúp luồng khí ổn định hơn ở tốc độ cao, đồng thời giảm tín hiệu phản xạ radar, điều từng là thách thức lớn trong thiết kế của J-10A. Đuôi máy bay và cánh canard được tinh chỉnh lại để tăng độ cơ động, giúp J-10C có thể thực hiện các động tác đổi hướng nhanh và duy trì kiểm soát ở góc tấn lớn. Khi so sánh với F-16, giới chuyên gia nhận thấy hai triết lý thiết kế hoàn toàn khác nhau. F-16 hướng đến sự cân bằng giữa tốc độ, linh hoạt và tầm hoạt động, trong khi J-10C lại nhấn mạnh vào khả năng phát hiện, gây nhiễu và tấn công từ xa. Trong kịch bản không chiến ngoài tầm nhìn (BVR), J-10C có thể phát hiện và phóng tên lửa trước đối thủ vài giây, khoảng thời gian đủ để định đoạt kết quả trận chiến. Ngoài radar, J-10C còn được tối ưu hóa cho khả năng sống sót. Thiết kế khoang lái dạng bọc giáp nhẹ, hệ thống cảnh báo radar và gây nhiễu chủ động giúp phi công có thời gian phản ứng khi bị khóa mục tiêu. Tầng lớp phủ hấp thụ sóng radar giúp máy bay khó bị phát hiện hơn, đặc biệt khi bay ở độ cao thấp hoặc trong điều kiện thời tiết phức tạp. Trong các cuộc tập trận mô phỏng, radar AESA của J-10C đã chứng minh hiệu quả khi đối đầu với Su-35, chiến đấu cơ nổi tiếng của Nga. Nhờ khả năng phát hiện sớm và sử dụng tên lửa PL-15 dẫn đường chủ động, J-10C thường chiếm ưu thế trong giai đoạn mở đầu giao chiến. Sự kiện này đã khiến nhiều chuyên gia quân sự nhận định rằng Trung Quốc không còn chỉ là người học việc, mà đã chính thức bước vào hàng ngũ các quốc gia sở hữu năng lực thiết kế chiến đấu cơ hiện đại hàng đầu thế giới. Cũng từ đây, J-10C trở thành biểu tượng cho chiến lược đổi mới tự thân của Trung Quốc. Từng linh kiện, từng thuật toán radar, từng hệ thống cảm biến đều được nội địa hóa ở mức cao nhất. Việc cắt giảm phụ thuộc vào công nghệ Nga giúp Bắc Kinh chủ động hơn trong việc nâng cấp, xuất khẩu và triển khai các phiên bản đặc biệt cho từng khách hàng nước ngoài. Tuy vẫn còn khoảng cách so với F-16 về độ tin cậy và khả năng tác chiến đã được kiểm chứng, nhưng J-10C đã đạt đến ngưỡng khiến các chuyên gia Mỹ phải thừa nhận đây là đối thủ đáng gờm nhất trong nhóm tiêm kích một động cơ thế hệ 4.5 của châu Á. Một minh chứng rõ ràng rằng Trung Quốc không chỉ sao chép mà đang tái định nghĩa khái niệm ngang hàng công nghệ với phương Tây. J-10C không chỉ là máy bay chiến đấu, nó là tuyên ngôn. Một tuyên ngôn rằng trong bầu trời cạnh tranh khốc liệt giữa Mỹ, Nga và Trung Quốc, Bắc Kinh giờ đây đã có một quân bài đủ mạnh để khiến đối thủ phải tính toán lại chiến lược của mình. Nếu radar AESA là đôi mắt của J-10C, thì trái tim của nó chính là động cơ WS-10B, biểu tượng cho khát vọng tự chủ công nghệ của Trung Quốc. Trong nhiều năm, Trung Quốc phụ thuộc vào động cơ An-31FN của Nga,
một thiết kế đáng tin cậy nhưng đã lỗi thời. Sự ra đời của WS-10B không chỉ là bước tiến kỹ thuật mà còn là tuyên ngôn rằng Bắc Kinh có thể tự mình nuôi sống giấc mơ làm chủ bầu trời. WS-10B là động cơ phản lực tua bin cánh quạt kép, được phát triển dựa trên nền tảng công nghệ Nga, nhưng được tái cấu trúc hoàn toàn bằng vật liệu composite chịu nhiệt cao và hệ thống điều khiển kỹ thuật số FADEC. Lực đẩy tối đa của nó đạt từ 135 đến 144 kíp lào khi bật buồng đốt sau, cao hơn đáng kể so với A31FN chỉ đạt 123 kíp lào. Con số ấy tưởng nhỏ, nhưng trong khẩu chiến, vài chục kN có thể là ranh giới giữa sống và chết. Sức mạnh từ WS-10B giúp J-10C đạt tốc độ tối đa Mach 2.2 và có khả năng cơ động cực cao ở độ cao lớn. Tốc độ thay đổi hướng, khả năng leo cao và tăng tốc đột ngột đều được cải thiện rõ rệt. Với thiết kế vòi phun dạng răng cưa, Strut Nozzle, J-10C còn giảm đáng kể tín hiệu hồng ngoại, khiến nó khó bị khóa bởi các cảm biến nhiệt của đối phương. Vòi phun này cũng góp phần làm giảm tiết diện radar từ phía sau, giúp máy bay sống sót tốt hơn khi rút lui sau khi tấn công. Dù Trung Quốc chưa đạt đến công nghệ siêu tuần tra, bay siêu âm mà không cần đốt sau như động cơ F414 của Mỹ hay EJ200 của châu Âu, WS-10B vẫn là cột mốc then chốt. Nó chứng minh rằng Trung Quốc không còn phụ thuộc vào động cơ nhập khẩu, một yếu tố từng khiến các thế hệ tiêm kích J-10 trước đây bị giới hạn xuất khẩu. Song song với động cơ, hệ thống điện tử hàng không của J-10C cũng là một cuộc cách mạng. Phi công ngồi trong buồng lái không còn phải đối diện với hàng chục công tắc như trước. Mọi thứ được tích hợp vào 3 màn hình đa chức năng MFD và một hệ thống hiển thị trên mũ HMD. Chỉ với chuyển động đầu và ánh nhìn, phi công có thể khóa mục tiêu, phóng tên lửa hoặc thay đổi chế độ radar mà không cần rời tay khỏi cần điều khiển. Hệ thống điều khiển bay 4 kênh kỹ thuật số cho phép J-10C duy trì ổn định ở góc tấn lớn và tốc độ cao. Khi bay ở rìa giới hạn khí động, máy tính sẽ tự động can thiệp để ngăn chặn hiện tượng mất kiểm soát. Điều này giúp phi công tập trung vào chiến thuật thay vì phải lo đối phó với cơ học bay. Không chỉ tấn công, J-10C còn được trang bị những công cụ mạnh mẽ để sinh tồn. Hệ thống cảnh báo radar thụ động RVKR giúp phát hiện tín hiệu từ các radar khóa mục tiêu của đối phương. Hệ thống tác chiến điện tử ECM có thể gây nhiễu, bắn mồi bẫy hoặc thậm chí đánh lừa tên lửa dẫn đường bằng radar bán chủ động. Ngoài ra, máy bay còn có hệ thống tìm kiếm và theo dõi hồng ngoại IRST kết hợp máy đo laser cho phép phát hiện máy bay địch mà không cần bật radar. Đây là một lợi thế quan trọng khi đối đầu với những đối thủ tàng hình. Khi IRST và radar AESA hoạt động song song, J-10C trở thành một thợ săn thầm lặng. Nó có thể phát hiện kẻ địch, theo dõi đường bay, tính toán góc tấn công và khai hỏa mà không phát ra tín hiệu điện tử nào. Với chiến thuật này, F-16 hay Su-30 sẽ khó phát hiện được J-10C cho tới khi tên lửa PL-15 đã rời bệ phóng. Trung Quốc cũng cải tiến thiết kế cấu trúc khung thân, tỷ lệ vật liệu composite tăng lên 25%, giúp giảm trọng lượng và tăng khả năng chịu lực. Những tấm vật liệu hấp thụ sóng radar được phủ lên các bề mặt dễ phản xạ như rìa cánh, đầu mũi và viền cửa hút gió. Dù không đạt mức tàng hình như F-35, mức RCS Radar Cross Section của J-10C vẫn thấp hơn đáng kể so với các tiêm kích thế hệ 4 khác. Điều khiến phương Tây đặc biệt chú ý là cách Trung Quốc kết hợp tất cả công nghệ ấy trong một khung giá hợp lý. Một chiếc J-10C có chi phí khoảng 50 đến 60 triệu USD, chỉ bằng một nửa so với F-16 Block 70 nhưng lại sở hữu radar AESA, động cơ mạnh và vũ khí tiên tiến. Chính điều này khiến Mỹ lo ngại các quốc gia đang phát triển có thể chọn J-10C thay vì F-16, làm thay đổi cán cân ảnh hưởng trong thị trường vũ khí toàn cầu. Câu chuyện của J-10C không chỉ là về hiệu suất mà còn là về chiến lược. Trung Quốc muốn chứng minh rằng họ có thể sản xuất chiến đấu cơ chất lượng cao mà không cần phương Tây. Họ đầu tư mạnh vào ngành vật liệu, điện tử, cơ khí chính xác, những lĩnh vực từng bị Mỹ và châu Âu kiểm soát. Kết quả là J-10C ra đời như biểu tượng của một thế hệ kỹ sư trẻ Trung Quốc, những người đã dám nghĩ, dám thử và dám vượt qua giới hạn. Trong các cuộc diễn tập chung, như Đại bàng của nền văn minh 2025 với Ấn Độ, J-10C đã thể hiện khả năng cơ động và hệ thống điện tử ổn định đáng kinh ngạc. Hình ảnh J-10C bay song song với MiG-29 hay Su-30 không chỉ là biểu tượng ngoại giao, mà còn là lời khẳng định Trung Quốc giờ đây đã có thể đứng ngang hàng với các cường quốc hàng không quân sự. Dù WS-10B vẫn cần cải tiến để đạt độ bền và độ tin cậy tương đương động cơ phương Tây, sự hiện diện của nó đã đủ khiến thế giới thay đổi cách nhìn. Mỗi lần cất cánh của J-10C không chỉ là chuyến bay huấn luyện, mà là lời tuyên bố rằng Trung Quốc đã bước qua thời phụ thuộc và đang tự viết lại vị thế của mình trong bầu trời thế giới. Một chiến đấu cơ mạnh không chỉ dựa vào động cơ hay radar, mà nằm ở khả năng tấn công. Ở điểm này, J-10C đã chứng minh rằng nó không thua kém bất kỳ đối thủ phương Tây nào. Với kho vũ khí linh hoạt và khả năng tác chiến đa nhiệm, J-10C là dao găm đa năng của không quân Trung Quốc. Trung tâm của sức mạnh ấy là tên lửa PL-15, loại vũ khí đang khiến phương Tây lo lắng. PL-15 là tên lửa không đối không tầm xa, dẫn đường bằng radar chủ động, có tầm bắn từ 200 đến 300 km. Trong không chiến ngoài tầm nhìn, ai phát hiện trước và phóng trước sẽ là kẻ sống sót. PL-15 cho phép J-10C khai hỏa trước cả khi F-16 hay Typhoon phát hiện ra nó. Động cơ phản lực dòng nén kép của PL-15 giúp tên lửa duy trì tốc độ Mach 4 và khả năng cơ động cao khi đến gần mục tiêu. Kết hợp với radar AESA, J-10C có thể theo dõi nhiều mục tiêu, chọn ưu tiên và phóng loạt đạn tấn công chính xác, điều mà chỉ những máy bay tiên tiến nhất mới thực hiện được.
Song song với PL-15 là PL-10, tên lửa tầm ngắn với đầu dò hình ảnh hồng ngoại. Đây là vũ khí dành cho cận chiến, tương đương AIM-9X của Mỹ. PL-10 có khả năng khóa mục tiêu ở góc lệch lớn, cho phép phi công khai hỏa chỉ bằng cách nhìn qua hệ thống ngắm trên mũ HMD. Trong môi trường chiến đấu tốc độ cao, điều đó có nghĩa là một cái liếc mắt có thể quyết định sinh tử. Không chỉ trên không, J-10C còn là một nền tảng tấn công mặt đất hiệu quả. Máy bay có thể mang theo bom dẫn đường chính xác KD-88, tên lửa chống radar EG-91 và tên lửa chống hạm EG-91A. Với 11 giá treo vũ khí, tải trọng tối đa 5.600 kg, J-10C có thể thực hiện nhiệm vụ hỗ trợ không kích, tiêu diệt radar hoặc tấn công tàu chiến. Trong một phi vụ tiêu chuẩn, J-10C mang được 2 tên lửa PL-15, 2 PL-10 cùng 2 bom dẫn đường, đủ để đối phó với cả biên đội đối phương. Pháo Gryazhev Sipono GSH-23-23mm được lắp cố định dưới thân là vũ khí cận chiến cuối cùng. Dù đã cũ, loại pháo này vẫn hiệu quả trong các tình huống hỗ trợ tấn công mặt đất hoặc khi áp sát đối phương. Với tốc độ bắn 3.400 viên trên phút, chỉ một loạt đạn ngắn cũng đủ phá hủy mục tiêu mỏng giáp. Tất cả những vũ khí ấy được điều khiển thông qua hệ thống điện tử hợp nhất. J-10C sử dụng mô hình tác chiến một phi công, một hệ thống, nơi radar, IRST, HMD và máy tính bay hoạt động liên kết. Phi công chỉ cần chọn mục tiêu và xác nhận lệnh, mọi tính toán còn lại được máy tính thực hiện trong mili giây. Cách tiếp cận này giúp giảm tải cho người điều khiển và tăng độ chính xác trong các tình huống phức tạp. Về mặt chiến thuật, J-10C được thiết kế cho cả hai loại nhiệm vụ, chiếm ưu thế trên không và tấn công mặt đất. Trong chiến tranh hiện đại, sự linh hoạt này là yếu tố sống còn. Một phi đội J-10C có thể khởi đầu bằng việc giành quyền kiểm soát không phận, sau đó chuyển sang hỗ trợ tấn công hoặc phong tỏa đường không của đối phương. Trên thực tế, J-10C đã thể hiện rõ năng lực trong các cuộc tập trận mô phỏng. Từ năm 2019 đến 2021, các báo cáo của Ascent Analytics cho thấy J-10C đã vượt qua Su-35 trong nhiều kịch bản giả định. Lý do nằm ở radar AESA có tầm quét xa hơn, tốc độ phản ứng nhanh hơn và tên lửa PL-15 có tầm bắn vượt trội so với R-77 của Nga. Ngoài ra, Trung Quốc còn triển khai J-10C, phiên bản xuất khẩu dành cho đối tác nước ngoài. Pakistan là quốc gia đầu tiên ký hợp đồng mua J-10C nhằm bổ sung cho đội F-16 cũ của họ. Việc hai loại máy bay này cùng tồn tại trong một lực lượng không quân khiến nhiều nhà phân tích đặt câu hỏi, phải chăng J-10C đã chứng minh rằng công nghệ Trung Quốc đủ đáng tin để thay thế sản phẩm Mỹ? So với F-16 Block 70, J-10C có lợi thế rõ rệt ở chi phí, tầm bắn radar và khả năng tích hợp vũ khí đa dạng. Tuy nhiên, nó vẫn còn hạn chế về kinh nghiệm thực chiến. F-16 đã tham gia hàng trăm trận chiến, trong khi J-10C mới chỉ dừng ở các cuộc diễn tập và mô phỏng. Dẫu vậy, điều này không làm giảm giá trị chiến lược của J-10C. Trong tay Trung Quốc, nó không chỉ là vũ khí mà là công cụ ngoại giao. Với giá thành thấp, Trung Quốc có thể dùng J-10C như một lá bài mềm để mở rộng ảnh hưởng ở châu Á, châu Phi và Trung Đông. Việc cung cấp J-10C cho Pakistan không chỉ nhằm lợi nhuận mà còn gửi đi thông điệp Trung Quốc có thể cung cấp vũ khí hiện đại cho đồng minh mà không cần phụ thuộc vào Mỹ. Bên cạnh đó, J-10C còn đóng vai trò cầu nối giữa hai thế hệ tiêm kích 4.5 và 5.0. Trong biên chế không quân Trung Quốc, J-10C hoạt động song song với J-20 và J-16, tạo thành cấu trúc tác chiến 3 tầng. J-20 đảm nhiệm nhiệm vụ tàng hình, J-16 đảm nhiệm tầm xa, còn J-10C đóng vai trò cơ động, chiếm ưu thế chiến thuật trong khu vực hẹp. Cách phối hợp này giúp Trung Quốc có thể phản ứng linh hoạt trước nhiều kịch bản khác nhau. Dù không đạt đến mức tàng hình hoàn toàn, J-10C vẫn là minh chứng cho triết lý thực dụng của Trung Quốc, không cần quá đắt, chỉ cần hiệu quả. Mỗi cải tiến, mỗi linh kiện đều phục vụ cho mục tiêu duy nhất, tạo ra một chiến đấu cơ đủ mạnh, đủ tin cậy và đủ răn đe. Khi F-16 đại diện cho sức mạnh không quân phương Tây, thì J-10C là lời đáp trả của phương Đông, một lời đáp trả không ồn ào nhưng đầy tính toán. Trên bầu trời, giữa những tiếng radar quét và tiếng động cơ gầm, cuộc đua công nghệ vẫn đang tiếp diễn và J-10C chính là nhân chứng sống cho kỷ nguyên mà Trung Quốc không còn chỉ là người theo sau. Trong thế giới quân sự, không có chiến đấu cơ nào hoàn hảo tuyệt đối, nhưng có những cỗ máy được sinh ra để tạo ra bước ngoặt. J-10C là một trong số đó. Nó không phải tiêm kích tàng hình, không có dáng vẻ tương lai như F-35 hay sự hào nhoáng của Typhoon. Nhưng bên trong thân hình nhỏ gọn ấy là cả một cuộc cách mạng thầm lặng của ngành công nghiệp hàng không Trung Quốc. Từ một đất nước từng phụ thuộc hoàn toàn vào động cơ Nga, Trung Quốc đã tạo ra WS-10B, trái tim của J-10C. Từ những bản sao lỗi thời, họ xây dựng được radar AESA, công nghệ mà chỉ vài quốc gia làm chủ. Từ một lực lượng bị đánh giá thấp, họ bước lên vị trí cạnh tranh trực tiếp với Mỹ và phương Tây. Từng đường nét trên J-10C phản ánh hành trình đó, một hành trình của tự lực, của khát vọng và của chiến lược dài hơi. J-10C không chỉ là máy bay, nó là tuyên bố, một tuyên bố rằng Trung Quốc đã sẵn sàng bước vào sân chơi của các cường quốc hàng không. Với khả năng mang tên lửa PL-15 tầm xa, radar mạnh và hệ thống điện tử hiện đại, J-10C có thể đối đầu F-16 Block 70 trong nhiều tình huống. Nó không nhất thiết phải thắng trong từng trận chiến, nhưng nó đủ để khiến đối phương phải dè chừng. Và trong chiến lược răn đe, đôi khi chỉ cần thế là đủ. Điều khiến J-10C đặc biệt không chỉ là công nghệ, mà là triết lý đứng sau nó. Trung Quốc hiểu rằng để đối đầu với Mỹ, họ không thể đi theo con đường cũ.
Họ chọn hướng khác, tạo ra một chiến đấu cơ hiệu quả, linh hoạt, giá thấp nhưng vẫn mạnh mẽ. Chính sự thực dụng này khiến J-10C trở thành lựa chọn hấp dẫn với các quốc gia đang phát triển, những nước muốn sở hữu sức mạnh trên không mà không phải phụ thuộc vào Washington. Tuy nhiên, con đường của J-10C vẫn còn dài. Động cơ WS-10B vẫn chưa đạt chuẩn siêu tuần tra. Hệ thống tác chiến vẫn thiếu kinh nghiệm thực chiến, nhưng chính những giới hạn đó lại là động lực để Trung Quốc tiến xa hơn. Mỗi chuyến bay, mỗi cuộc tập trận là một bước thử nghiệm để hoàn thiện. Và khi điều đó xảy ra, J-10C sẽ không chỉ là đối thủ của F-16 mà là biểu tượng cho thời đại mới, nơi phương Đông bắt đầu định nghĩa lại sức mạnh trên bầu trời. Nếu bạn quan tâm đến cuộc đua công nghệ quân sự, nơi từng tia radar và từng tiếng động cơ đều mang ý nghĩa chiến lược, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Tại đây, chúng tôi sẽ tiếp tục đưa bạn đến với những bí mật chưa từng được tiết lộ, từ các chiến đấu cơ, xe tăng đến những vũ khí đang định hình tương lai chiến tranh. Hãy nhấn subscribe và cùng chúng tôi nhìn thế giới qua đôi mắt của sức mạnh quân sự hiện đại.